Mệt quá các bạn. Mười mấy năm rồi mình mới leo đỉnh núi Sam lại. Bây giờ là mình rất là khát nước luôn, nhưng mà mình thử thách là nhịn khát từ đâu dưới chân núi đó lên trên đây, rồi trên đây xuống, xong mình mới đi uống nước nha. Mệt quá.